Chào mừng các bạn quay lại với Gina kể chuyện trong chương trình kể chuyện hôm nay. Nếu tập 1 đã khiến trái tim bạn rung động với những mưu kế thông minh và tình cảm gia đình, thì tập 2 sẽ đưa các bạn vào cơn bão thực sự. Lục Tình Di, Thanh Lam và Tiểu Nguyệt sẽ đối mặt với những kẻ thù nguy hiểm hơn bao giờ hết. Bí mật về Sammy sẽ được hé lộ và chai chất lỏng tím đỏ sẽ quyết định số phận của cả một ngôi làng. Liệu tình bạn và lòng dũng cảm có đủ để vượt qua bóng tối tận thế? Hãy chuẩn bị tinh thần, vì tập 2 của câu chuyện tận thế zombie tôi đưa cả nhà lên núi xây hầm trú ẩn sẽ khiến bạn không thể rời mắt. Cùng Gina bước vào chương cuối và phiên ngoại đầy cảm xúc nào. Chương 6, mưu kế trong đêm. Ánh trăng mờ nhạt dần, như thể chính nó cũng muốn che giấu bí mật của hang động nơi gia đình Lục Tinh Di trú ẩn. Cánh cửa gỗ kiên cố được chú tôi gia cố bằng lớp gai ngụy trang, đứng sừng sững như một người lính gác trung thành. Tinh Di ngồi trong góc hang, ánh mắt lướt qua những bao gạo, thùng dầu và hạt giống được xếp gọn gàng. Mọi thứ đã sẵn sàng cho một cuộc sống ẩn dật dài ngày, nhưng lòng cô vẫn nặng trĩu. Cuộc gọi từ Lục Tiểu Nguyệt và lời nhắn của Tô Thanh Lam về chai chất lỏng tím đỏ khiến cô không ngừng suy nghĩ. Sammy không chỉ là bệnh dịch, nó là thứ do con người tạo ra, và Tinh Di biết, để bảo vệ gia đình, cô phải tìm hiểu sự thật. Trong hang động, không khí tĩnh lặng nhưng căng thẳng. Ông nội đang nấu một nồi cháo nhỏ trên bếp dã chiến, mùi ngô thơm lừng lan tỏa, xoa dịu phần nào nỗi lo của cả nhà. Cha cô kiểm tra lại tấm pin năng lượng mặt trời, đảm bảo chúng hoạt động ổn định để cung cấp điện cho đèn pin và bộ lưu điện. Chú với đôi tay chai sạn đang khắc các ký hiệu lên vách đá, tạo bản đồ đơn giản để cả nhà dễ dàng di chuyển trong hang nếu cần thoát hiểm khẩn cấp. Tinh Di nhìn gia đình, lòng tràn đầy cảm giác an toàn, nhưng cô biết bên ngoài hang, Hạ Lão Tam và Sammy là hai cơn bão đang đến gần. Tinh Di, con nghĩ gì mà thẫn thờ thế? Giọng cha cô kéo cô về thực tại. Ông đứng ở góc hang, tay cầm chiếc đèn dầu, ánh mắt đầy lo lắng. Tinh Di mỉm cười nhạt, lắc đầu. Cháu chỉ lo cho Tiểu Nguyệt và Thanh Lam. Cháu muốn cả nhà mình an toàn, nhưng Hạ Lão Tam sẽ không để chúng ta yên. Ông nội chen vào, giọng trầm. Tinh Di, con đã làm tốt khi đánh lạc hướng họ, nhưng ông ta có cả băng nhóm ngoài làng. Chúng ta cần một kế hoạch dài hơi. Tinh Di gật đầu, đầu óc xoay chuyển. Cô biết Hạ Lão Tam không chỉ muốn vật tư, hắn muốn kiểm soát cả làng, và gia đình cô là trở ngại lớn nhất. Cha, ông nội, chú, cháu có ý này, cô nói, giọng kiên quyết. Chúng ta sẽ tạo một vụ náo loạn trong làng, khiến Hạ Lão Tam bận rộn đến mức không còn thời gian để ý đến chúng ta. Cháu sẽ lợi dụng sự hoảng loạn về Sammy để làm điều đó. Chú tôi ra hiệu, ánh mắt sáng lên, như muốn nói rằng anh tin tưởng kế hoạch của Tinh Di. Sáng hôm sau, Tinh Di lén rời hang động, mang theo một chiếc ba lô nhỏ chứa vài vật dụng cần thiết. Cô quyết định lợi dụng sự sợ hãi của dân làng về Sammy để tạo hỗn loạn. Tinh Di đến chợ làng, nơi các bà các cô tụ tập, và bắt đầu lan truyền một câu chuyện mới. Cô kéo Trương Tam, người bán rau có tiếng nói trong làng, sang một góc và thì thầm, Trương Tam, cháu nghe nói có người lạ xuất hiện gần làng, mang theo bệnh Sammy. Họ bảo mấy người đó hay tụ tập ở nhà kho cũ cuối làng. Trương Tam trợn mắt, tay run run, thật sao, Tinh Di? Trời ơi, nguy hiểm quá. Tinh Di gật đầu, giọng lo lắng, cháu không dám nói lớn, sợ dân làng hoảng. Nhưng bà cẩn thận nhé, đừng đến gần nhà kho. Chỉ trong vài giờ, tin đồn lan khắp làng như ngọn lửa. Dân làng bắt đầu xì xào về những người lạ mang bệnh, và ánh mắt nghi ngờ đổ dồn về nhà kho cũ, nơi Hạ Lão Tam thường dùng để trữ hàng hóa riêng. Tinh Di đứng từ xa, quan sát đám đông tụ tập trước nhà kho, la hét đòi Hạ Lão Tam giải thích. Hạ Khải Minh chạy ra, khuôn mặt đỏ gay, gào lên, ai tung tin vớ vẩn vậy? Nhà kho này chỉ chứa đồ của nhà tao. Nhưng dân làng không tin, đòi lục soát. Tinh Di mỉm cười kín đáo, kế hoạch của cô đã thành công bước đầu. Để tăng hiệu quả, Tinh Di lén đến nhà kho vào ban đêm, mang theo một can dầu hỏa nhỏ. Cô không đốt cháy, mà chỉ đổ một ít dầu quanh nhà kho, tạo mùi hắc nồng khiến dân làng càng tin rằng có thứ gì đó nguy hiểm bên trong. Khi trời sáng, mùi dầu lan ra, và dân làng càng hoảng loạn, đồn rằng Hạ Lão Tam giấu vật liệu của Sammy trong kho. Hạ Lão Tam buộc phải mở kho cho dân làng kiểm tra, nhưng chỉ tìm thấy vài bao gạo và đồ hộp, không đủ để dập tắt nghi ngờ. Hắn tức giận, nhưng không thể làm gì trước đám đông kích động. Tinh Di trở về hang, kể lại cho gia đình. Họ đang bận đối phó với dân làng. Chúng ta có thêm thời gian để củng cố hang động, cô nói, giọng nhẹ nhõm. Chú tôi ra hiệu, đề nghị đào thêm một lối thoát phụ ở phía sau hang, phòng trường hợp khẩn cấp. Tinh Di gật đầu, ánh mắt sáng lên. Chú nói đúng. Chúng ta cần chuẩn bị cho mọi tình huống. Cháu sẽ giúp chú đào. Cả nhà bắt tay vào việc ngay. Chú với kinh nghiệm làm vườn, dùng cuốc nhỏ đào một đường hầm hẹp dẫn ra con suối phía sau. Tinh Di hỗ trợ, vận chuyển đất đá ra ngoài, cẩn thận che giấu bằng cỏ khô. Cha tôi và ông nội tiếp tục sắp xếp vật tư, chia thực phẩm thành từng phần nhỏ để dễ quản lý. Tinh Di nhìn cả nhà, lòng tràn đầy cảm giác đoàn kết. Chúng ta sẽ sống sót, cô thì thầm, nắm chặt chai chất lỏng tím đỏ trong ba lô. Nhưng giữa lúc cả nhà đang làm việc, một âm thanh lạ vang lên từ lối vào hang, tiếng kim loại cọ vào đá, như thể ai đó đang cố phá cửa. Tinh Di giật mình, ra hiệu cho cả nhà im lặng. Cô lẻn đến gần lối vào, núp sau vách đá, tim đập thình thịch. Qua khe hở, cô thấy bóng dáng Hạ Khải Minh và hai người lạ, tay cầm cuốc và xà beng. Tao biết Lục gia ở đây.
Phá cửa này đi. Hạ Khải Minh gầm gừ, giọng đầy tức giận. Tinh Di nhanh trí, lấy một chiếc đèn pin cũ, bật sáng và đặt ở góc xa của hang, tạo bóng mờ như thể có người đang di chuyển. Cô thì thầm với cha, cha, chuẩn bị xô nước. Nếu họ phá cửa, chúng ta sẽ làm họ sợ. Cha tôi gật đầu, lặng lẽ mang xô nước từ suối vào, sẵn sàng đổ xuống nếu cần. Tinh Di nhặt vài hòn đá nhỏ, ném ra phía lối vào, tạo tiếng động lộn xộn. Hạ Khải Minh giật mình, dừng lại, có ai trong đó? Coi chừng, hắn hét lên, giọng pha chút hoảng loạn. Tận dụng cơ hội, Tinh Di hét lớn từ trong hang, giọng run run nhưng đầy uy lực, ai đó, đừng lại gần, chúng tôi có vũ khí. Cô cố tình làm rơi một thanh gỗ, tạo tiếng động lớn, như thể cả nhà đang chuẩn bị chống trả. Hạ Khải Minh và nhóm người lùi lại, ánh mắt dao động. Mày đừng hòng dọa tao, hắn quát, nhưng giọng đã kém tự tin. Sau vài phút do dự, hắn ra lệnh rút lui, đi, để mai tính tiếp. Tinh Di thở phào, quay lại nhìn gia đình. Họ đi rồi, nhưng chúng ta không thể chủ quan, cô nói, giọng trầm. Chú tôi ra hiệu, đề nghị làm thêm bẫy quanh lối vào, như hố nhỏ phủ cỏ khô. Tinh Di gật đầu, ánh mắt sáng lên. Chú, ý hay lắm. Cháu sẽ giúp chú làm bẫy. Chúng ta sẽ khiến họ không dám bén mảng đến đây. Đêm ấy, cả nhà làm việc không ngừng. Chú tôi và Tinh Di đào vài hố nhỏ quanh lối vào, phủ cỏ và gai lên trên, đủ để khiến kẻ xâm nhập vấp ngã. Ông nội chuẩn bị thêm một nồi nước sôi, phòng trường hợp cần tự vệ. Cha tôi kiểm tra lại cánh cửa gỗ, gia cố thêm bằng dây thừng và đá nặng. Tinh Di nhìn hang động, giờ đây không chỉ là nơi trú ẩn, mà còn là pháo đài bất khả xâm phạm. Nhưng giữa lúc cả nhà đang nghỉ ngơi, Tinh Di nghe một tiếng động lạ từ phía suối, không phải tiếng cành cây gãy, mà là tiếng rì rầm, như ai đó đang nói chuyện. Cô lẻn ra, núp sau tảng đá và thấy một bóng người đứng gần suối, cầm thiết bị gì đó lấp lánh ánh kim loại. Căn cứ, đây là khu vực 3. Không thấy dấu vết lục ra, nhưng có dấu hiệu sinh hoạt gần suối, người đó nói, giọng nhỏ nhưng rõ ràng. Tinh Di rùng mình, đây không phải người của Hạ lão tam. Người này nhắc đến căn cứ, giống như nơi Tiểu Nguyệt và Thanh Lam đang ở. Cô lặng lẽ quay về hang, kể lại cho gia đình. Họ không phải người làng. Cháu nghĩ họ liên quan đến Sammy hoặc đến Thanh Lam, cô nói, giọng lo lắng. Cha tôi cau mày, Tinh Di, nếu họ đến từ căn cứ, họ có thể là bạn hoặc thù. Con phải cẩn thận. Tinh Di gật đầu, ánh mắt kiên định. Cháu sẽ tìm cách liên lạc với Thanh Lam. Nếu cô ấy biết về Sammy, cô ấy có thể giúp chúng ta. Tinh Di lấy điện thoại ra, soạn một tin nhắn khác cho Tiểu Nguyệt. Tiểu Nguyệt, chị thấy người lạ gần hang. Họ nhắc đến căn cứ. Thanh Lam có biết gì không? Trả lời chị ngay khi có thể. Cô gửi đi, dù biết tín hiệu trong hang yếu ớt. Cô nắm chặt chai chất lỏng tím đỏ, thì thầm, Thanh Lam, cậu đang ở đâu? Tớ cần cậu hơn bao giờ hết. Chương 7, dưới bóng đêm tận thế. Ánh trăng chỉ còn là một vệt sáng yếu ớt, lọt qua khe đá trong hang động, như thể nó cũng kiệt sức trước cơn bão tận thế đang đến gần. Lục Tinh Di ngồi bên bếp lửa nhỏ, ánh sáng lập lòe chiếu lên khuôn mặt cô, giờ đây mang vẻ kiên định xen lẫn lo âu. Chai chất lỏng tím đỏ nằm trong tay cô, lấp lánh như một bí ẩn không lời. Cuộc gọi từ Lục Tiểu Nguyệt, lời nhắn của Tô Thanh Lam và bóng người lạ gần suối đêm qua khiến cô không thể chợp mắt. Sammy không chỉ là mối đe dọa từ xa, nó đang len lỏi vào cuộc sống của họ, và Tinh Di biết, để bảo vệ gia đình, cô phải hành động nhanh hơn bao giờ hết. Trong hang động, không khí tĩnh lặng nhưng đầy căng thẳng. Ông nội đang kiểm tra lại số thực phẩm, ghi chép cẩn thận lượng gạo, đậu và đồ hộp còn lại, đảm bảo chúng đủ cho ít nhất 1 năm nếu được sử dụng tiết kiệm. Cha cô ngồi cạnh tấm pin năng lượng mặt trời, sửa lại dây nối bị lỏng, ánh mắt trầm tư. Chú với đôi tay chai sạn vừa hoàn thành một chiếc bẫy mới gần lối thoát phụ, một lưới dây thừng ẩn dưới cỏ khô, đủ để trói chân bất kỳ kẻ xâm nhập nào. Tinh Di nhìn gia đình, lòng ấm áp trước sự đoàn kết, nhưng cô biết Hạ lão tam, người lạ từ căn cứ, và Sammy là những bóng đen đang siết chặt vòng vây. Tinh Di, con không ngủ được à? Giọng ông nội vang lên, kéo cô khỏi dòng suy nghĩ. Ông đặt trước mặt cô một bát nước ngô rang pha đường, mùi thơm dịu nhẹ khiến cô khẽ mỉm cười. Ông nội, cháu lo quá. Người lạ đêm qua không phải người của Hạ lão tam. Họ nhắc đến căn cứ, như chỗ Tiểu Nguyệt và Thanh Lam đang ở. Cháu sợ họ biết về hang động. Ông nội thở dài, vỗ vai cô. Tinh Di, con đã đưa cả nhà đến đây an toàn. Ông tin con sẽ tìm ra cách. Tinh Di gật đầu, nhưng lòng vẫn nặng trĩu. Cô nhớ lời Tiểu Nguyệt, Sammy là thứ do con người tạo ra. Nếu đúng vậy, chai chất lỏng tím đỏ có thể là chìa khóa, nhưng cũng có thể là hiểm họa. Cô cần liên lạc với Thanh Lam, nhưng tín hiệu trong hang quá yếu. Cha, ông nội, chú, cháu nghĩ chúng ta cần một cách để liên lạc với bên ngoài, cô nói, giọng kiên quyết. Cháu sẽ thử leo lên đỉnh núi, nơi có thể bắt được sóng, để gửi tin cho Tiểu Nguyệt. Chú tôi ra hiệu, ánh mắt lo lắng, nhưng cuối cùng gật đầu, như muốn nói rằng chú sẽ hỗ trợ cô. Sáng hôm sau, Tinh Di chuẩn bị cho chuyến đi. Cô mang theo ba lô nhỏ chứa chai nước, ít lương khô, đèn pin và điện thoại. Chú tôi đưa cô một con dao găm nhỏ, ánh mắt như dặn dò, cẩn thận. Tinh Di gật đầu, lòng đầy quyết tâm. Cô lén rời hang qua lối thoát phụ, cẩn thận tránh những khu vực có thể bị Hạ lão tam theo dõi.
con đường lên đỉnh núi gập ghềnh, đá sắc nhọn và cỏ dại mọc tùm. Gió núi thổi mạnh, mang theo hơi lạnh, như nhắc nhở rằng thế giới bên ngoài đã không còn an toàn. Sau 2 giờ leo trèo, Tinh Di đến được một mỏm đá cao, nơi có thể nhìn xuống cả làng. Cô bật điện thoại, tim đập thình thịch khi thấy 2 vạch sóng yếu ớt. Cô vội soạn tin nhắn cho Tiểu Nguyệt, chị ở trên núi. Có người lạ gần hang, nhắc đến căn cứ. Thanh Lam biết gì về Sammy và chai chất lỏng tím đỏ? Trả lời ngay khi có thể. Cô gửi đi, rồi ngồi chờ, ánh mắt lướt qua làng quê giờ đây chìm trong không khí u ám. Khói bốc lên từ vài ngôi nhà, như thể dân làng đang đốt lửa để xua đuổi bệnh dịch. Đột nhiên, điện thoại rung lên. Một tin nhắn từ số lạ hiện trên màn hình. Tinh Di, là Thanh Lam. Tiểu Nguyệt an toàn, đừng rời hang. Sammy là vũ khí sinh học, chai chất lỏng là thuốc giải thử nghiệm, nhưng chưa ổn định. Căn cứ đang tìm con, nhưng có kẻ phản bội trong nhóm. Cẩn thận, đừng tin ai. Tinh Di đọc xong, tay run run. Thanh Lam còn sống và chai chất lỏng là thuốc giải. Nhưng kẻ phản bội là ai? Và tại sao căn cứ tìm cô? Trước khi kịp trả lời, Tinh Di nghe tiếng động từ xa, tiếng cành cây gãy và tiếng bước chân nặng nề. Cô vội tắt điện thoại, núp sau mỏm đá, tim đập mạnh. Một nhóm 3 người xuất hiện, mặc áo khoác đen, tay cầm thiết bị giống radio. Khu vực này có tín hiệu di động. Cô ta chắc chắn ở gần đây, một người đàn ông nói, giọng lạnh lùng. Tinh Di rùng mình, họ không phải người làng, cũng không phải tay chân của Hạ Lão Tam. Họ là người từ căn cứ và họ đang săn lùng cô. Tinh Di nhanh trí, nhặt một hòn đá nhỏ, ném xuống sườn núi, tạo tiếng động. Nhóm người giật mình, lập tức chạy theo hướng đó. Ở kia, đuổi theo. Một người quát. Tinh Di tranh thủ leo xuống theo hướng khác, cẩn thận không để lại dấu vết. Cô biết, nếu bị bắt, không chỉ gia đình cô gặp nguy, mà bí mật về chai chất lỏng cũng sẽ rơi vào tay kẻ thù. Cô chạy qua những bụi cây gai góc, chân chảy xước, nhưng không dám dừng lại. Khi trở về hang động, Tinh Di kể lại mọi chuyện. Thanh Lam nhắn rằng Sammy là vũ khí sinh học và chai chất lỏng là thuốc giải thử nghiệm. Nhưng có kẻ phản bội trong căn cứ và họ đang tìm cháu, cô nói, giọng gấp gáp. Cha tôi cau mày, Tinh Di, nếu căn cứ tìm con, họ có thể đã biết về hang động. Chúng ta phải chuẩn bị cho trường hợp xấu nhất. Tinh Di gật đầu, ánh mắt kiên định. Cha, con sẽ không để họ tìm thấy chúng ta. Cháu có một kế hoạch. Tinh Di đề xuất một chiến thuật mới, tạo một điểm mồi giả để đánh lạc hướng cả Hạ Lão Tam và người từ căn cứ. Cô quyết định dựng một lán trại giả ở thung lũng phía đông, cách hang động vài cây số và để lại vài vật dụng cũ, một chiếc chăn rách, ít đồ hộp và một chiếc đèn pin hỏng, như thể gia đình cô từng ở đó. Nếu họ tìm thấy lán trại, họ sẽ nghĩ chúng ta đã bỏ chạy, cô giải thích. Chú tôi ra hiệu, ánh mắt đồng ý và đề nghị thêm dấu vết giả như dấu chân và cành cây gãy để tăng tính thuyết phục. Cả nhà bắt tay vào việc ngay. Tôi và chú lén ra thung lũng, dựng lán trại bằng cành cây và bạt cũ. Cô cố tình để lại một mẩu giấy nhàu nhĩ, viết nguệch ngoạc, phải chạy trốn, Sammy đến gần. Cô biết, nếu Hạ Lão Tam hoặc người từ căn cứ tìm thấy, họ sẽ tin rằng gia đình cô đã rời làng. Cha tôi và ông nội ở lại hang, kiểm tra lại bẫy và lối thoát phụ, đảm bảo mọi thứ sẵn sàng. Đêm ấy, Tinh Di không ngủ được. Cô ngồi bên suối, dưới ánh trăng mờ, nghĩ về Thanh Lam. Cậu đang chiến đấu với thứ gì, Thanh Lam? Cô thì thầm, nắm chặt chai chất lỏng tím đỏ. Cô nhớ những ngày hai người ngồi đây, mơ về một thế giới tốt đẹp hơn. Tinh Di, dù thế giới có sụp đổ, tớ sẽ luôn ở bên cậu, Thanh Lam từng nói. Lời hứa ấy giờ như ngọn lửa, thắp sáng quyết tâm trong cô. Đột nhiên, một tiếng động vang lên từ thung lũng phía đông, tiếng la hét và ánh sáng lập lòe, như thể ai đó đã tìm thấy lán trại giả. Tinh Di vội chạy về hang, báo động cho gia đình. Họ cắn câu rồi. Nhưng chúng ta phải cảnh giác, phòng trường hợp họ quay lại đây, cô nói, giọng gấp gáp. Chú tôi ra hiệu, dẫn cả nhà vào góc sâu nhất của hang, tắt hết đèn pin. Tiếng bước chân và tiếng nói vọng đến gần lối vào hang, nhưng lần này, chúng dừng lại ở khoảng cách xa. Lán trại kia là giả, Lục Gia vẫn ở đâu đó trên núi. Giọng Hạ Khải Minh vang lên, đầy tức giận. Tinh Di siết chặt tay, biết rằng kế hoạch chỉ mua được chút thời gian. Nhưng trước khi cô kịp nghĩ tiếp, một giọng nói khác cất lên, lạnh lùng và xa lạ. Hạ, anh làm việc kém quá. Căn cứ muốn lục Tinh Di, không phải trò chơi đuổi bắt này. Tinh Di dùng mình, người từ căn cứ đã hợp tác với Hạ Lão Tam. Cả nhà im lặng, nín thở. Sau vài phút căng thẳng, tiếng bước chân dần xa. Tinh Di thở phào, nhưng lòng cô biết, nguy hiểm giờ đây đến từ hai phía. Chúng ta phải mạnh mẽ hơn, cô nói, ánh mắt sáng rực. Cháu sẽ tìm cách liên lạc với Thanh Lam và chúng ta sẽ bảo vệ hang động, dù phải đối mặt với ai. Chương 8, lời thì thầm trong gió. Bầu trời đêm không còn ánh trăng, chỉ có những đám mây đen kịt che phủ, như thể báo hiệu một cơn bão lớn sắp ập đến. Trong hang động, Lục Tinh Di ngồi bên ánh sáng yếu ớt của đèn dầu, tay nắm chặt chai chất lỏng tím đỏ, ánh mắt đượm lo âu. Tin nhắn của Tô Thanh Lam về Sammy, một vũ khí sinh học, và sự xuất hiện của kẻ phản bội trong căn cứ khiến cô cảm thấy thời gian như sợi dây thừng siết chặt quanh cổ. Hạ Lão Tam đã hợp tác với người từ căn cứ và họ đang săn lùng cô. Hang động, dù kiên cố, không thể mãi là nơi trú ẩn an toàn nếu cô không hành động. Không khí trong hang nặng nề.
Ông nội đang kiểm tra lại số thực phẩm, ánh mắt ông giờ đây không chỉ lo lắng mà còn đầy quyết tâm. Cha cô ngồi bên bếp lửa, mài sắp một chiếc cuốc, sẵn sàng dùng nó như vũ khí nếu cần. Chú với sự khéo léo của mình vừa hoàn thành một hệ thống báo động thô sơ, những sợi dây mỏng buộc vào chuông nhỏ gần lối vào hang sẽ kêu lên nếu ai đó chạm vào. Tinh Di nhìn gia đình, lòng tràn đầy cảm giác đoàn kết, nhưng cô biết, để sống sót, họ cần hơn cả sự phòng thủ, họ cần tấn công trước. Tinh Di, con có kế hoạch gì tiếp theo? Cha cô hỏi, giọng trầm nhưng đầy tin tưởng. Tinh Di hít sâu, ánh mắt sáng lên. Cha, ông nội, chú, chúng ta không thể cứ trốn mãi. Hạ Lão Tam và người từ căn cứ đang hợp sức. Cháu muốn tìm hiểu thêm về căn cứ và cách duy nhất là đối đầu trực tiếp. Cháu sẽ giả dạng để tiếp cận họ. Ông nội cau mày, Tinh Di, nguy hiểm quá. Nếu họ nhận ra con, Tinh Di nắm tay ông, giọng kiên định, ông nội, cháu sẽ cẩn thận. Cháu phải biết Thanh Lam đang làm gì và tại sao họ muốn tìm cháu. Cô nảy ra một ý tưởng táo bạo, giả làm một người dân làng bình thường, trà trộn vào nhóm của Hạ Lão Tam để thu thập thông tin. Cô quyết định lợi dụng sự hỗn loạn trong làng, nơi dân chúng vẫn còn xì xào về những người lạ mang bệnh và nghi ngờ Hạ Lão Tam. Tinh Di bàn với cả nhà, cháu sẽ cải trang thành một cô gái bán hàng rong, đến gần nhà Hạ Lão Tam, giả vờ hỏi thăm tin tức. Cháu cần biết họ đang lên kế hoạch gì và người từ căn cứ là ai. Chú tôi ra hiệu, ánh mắt đồng ý, nhưng dặn cô phải mang theo con dao găm để tự vệ. Sáng hôm sau, Tinh Di chuẩn bị kỹ lưỡng. Cô mặc một bộ đồ cũ, vá chẳng vá đục, đội nón lá rách để che khuôn mặt và mang theo một rổ rau nhỏ để ngụy trang. Cô bôi ít đất lên mặt, giả làm một cô gái nghèo khó từ làng bên, rồi lén rời hang qua lối thoát phụ. Con đường xuống làng đầy sỏi đá, nhưng cô bước đi cẩn thận, tránh mọi ánh mắt dò xét. Khi đến chợ làng, Tinh Di dừng lại gần nhà Hạ Lão Tam, giả vờ bày rau ra bán, ánh mắt lén quan sát. Hạ Khải Minh đang đứng trước sân nhà, nói chuyện với một người đàn ông lạ mặt mặc áo khoác đen, tay cầm một thiết bị giống máy liên lạc. Căn cứ nói Lục Tinh Di có thứ họ cần. Nếu không tìm được cô ta, cả làng này sẽ bị lục soát, người đàn ông nói, giọng lạnh lùng. Hạ Khải Minh hừ lạnh, tao biết cô ta ở đâu đó trên núi, nhưng dân làng đang làm loạn, khó mà hành động. Tinh Di cúi đầu, giả vờ sắp xếp rau, nhưng tim cô đập thình thịch. Thứ họ cần, có phải là chai chất lỏng tím đỏ? Tinh Di quyết định mạo hiểm hơn. Cô tiến đến gần cổng nhà Hạ Lão Tam, giọng run run, anh Khải Minh, cháu từ làng bên qua, nghe nói làng này có người lạ mang bệnh. Có thật không ạ? Hạ Khải Minh quay lại, ánh mắt nghi ngờ, nhưng thấy cô chỉ là một cô gái nghèo khó, hắn gạt tay, không có bệnh dịch gì cả. Đừng nghe tin đồn vớ vẩn, bán rau xong thì đi đi. Tinh Di gật đầu, giả vờ sợ hãi, nhưng lén liếc vào sân, thấy một chiếc xe tải lạ đậu phía sau, chở những thùng kim loại kín mít. Cô nhanh chóng rời đi, lòng đầy nghi hoặc, những thùng kim loại đó là gì? Liệu có liên quan đến Sammy? Cô quay về hang, kể lại mọi chuyện cho gia đình. Họ đang giấu thứ gì đó trong nhà. Cháu nghĩ người từ căn cứ mang theo thiết bị hoặc vũ khí. Chúng ta phải tìm hiểu thêm, cô nói, giọng gấp gáp. Chú tôi ra hiệu, đề nghị cô theo dõi chiếc xe tải để biết nó đi đâu. Tinh Di gật đầu, ánh mắt sáng lên. Chú nói đúng, cháu sẽ đi theo họ, nhưng cần cha và chú hỗ trợ. Đêm ấy, tôi và chú lén rời hang, mang theo đèn pin nhỏ và con dao găm. Họ núp trong bụi cây gần nhà Hạ Lão Tam, chờ đợi. Gần nửa đêm, chiếc xe tải khởi động, lăn bánh chậm rãi ra khỏi làng, hướng về một khu rừng cách đó vài cây số. Tôi và chú đi bộ theo sau, cẩn thận giữ khoảng cách. Gió đêm thổi qua, mang theo tiếng thì thầm lạnh lẽo, như lời cảnh báo từ thiên nhiên. Xe tải dừng lại ở một bãi đất trống trong rừng, nơi một nhóm người đang chờ. Tôi và chú núp sau cây, quan sát. Người đàn ông áo đen từ căn cứ bước xuống, trao đổi với Hạ Khải Minh. Căn cứ cần chai chất lỏng. Nếu Lục Tinh Di không giao ra, chúng ta sẽ san bằng cả ngọn núi, hắn nói, giọng sắc lạnh. Hạ Khải Minh gật đầu, tao sẽ tìm cô ta. Nhưng mấy thùng này là gì? Người đàn ông cười khẩy, đừng hỏi nhiều. Đó là thứ để kiểm soát Sammy, nếu cần. Tinh Di dùng mình, siết chặt chai chất lỏng trong ba lô. Những thùng kim loại có thể chứa vũ khí sinh học hoặc thứ gì đó còn nguy hiểm hơn. Cô ra hiệu cho chú cả hai lặng lẽ rút lui. Trên đường về, Tinh Di thì thầm, chú, chúng ta phải phá hủy những thùng đó trước khi họ dùng chúng. Nhưng cháu cần liên lạc với Thanh Lam để biết thêm. Chú tôi gật đầu, ánh mắt kiên định, như muốn nói rằng chú sẽ luôn ở bên cô. Về đến hang, Tinh Di kể lại mọi chuyện. Họ đang giữ thứ gì đó nguy hiểm. Cháu nghĩ nó liên quan đến Sammy. Chúng ta phải hành động trước, cô nói, giọng đầy quyết tâm. Cha tôi nắm tay cô, Tinh Di, con đừng mạo hiểm một mình. Cha sẽ đi cùng con. Ông nội chen vào, nếu đó là vũ khí, chúng ta phải phá hủy nó, nhưng phải cẩn thận. Hạ Lão Tam không ngốc, và người từ căn cứ còn nguy hiểm hơn. Tinh Di gật đầu, nảy ra một kế hoạch mới. Cháu sẽ giả vờ giao chai chất lỏng cho Hạ Lão Tam, nhưng thật ra là một chai giả. Trong lúc họ mất cảnh giác, chúng ta sẽ phá hủy những thùng kim loại. Cô lấy một chai nước màu tím từ thuốc nhuộm thực phẩm trong vật tư, đổ đầy và niêm phong cẩn thận, trông giống chai thật. Cháu sẽ nói rằng cháu sợ hãi, muốn giao nộp để đổi lấy sự an toàn. Họ sẽ không ngờ tới. Sáng hôm sau,
Tinh Di một lần nữa cải trang thành cô gái bán rau, mang chai giả đến nhà Hạ lão tam. Cô đứng trước cổng, giọng run run, "Chú Hạ, cháu nghe nói chú tìm thứ này. Cháu không muốn gia đình gặp nguy nên mang nó đến." Cô đưa chai giả ra, ánh mắt cúi thấp. Hạ lão tam bước ra, ánh mắt sáng lên nhưng vẫn đầy nghi ngờ. "Tinh Di, mày nghĩ tao dễ lừa vậy sao?" Hắn giật chai, kiểm tra kỹ lưỡng nhưng không phát hiện ra sự giả mạo. "Tốt, giờ dẫn tao đến chỗ gia đình mày." Hắn gầm gừ. Tinh Di giả vờ hoảng loạn, "Chú, gia đình cháu đã rời làng rồi. Cháu chỉ có một mình." Hạ lão tam hừ lạnh, ra hiệu cho Hạ Khải Minh giữ cô lại. Nhưng đúng lúc đó, một tiếng nổ nhỏ vang lên từ khu rừng, nơi chú tôi và cha tôi đã lén đặt một quả pháo tự chế gần xe tải. Hạ lão tam và nhóm người hoảng loạn chạy ra kiểm tra, bỏ lại Tinh Di. Cô tranh thủ chạy thoát, lòng nhẹ nhõm khi kế hoạch thành công. Chương 9, ngọn lửa trong bóng tối. Gió đêm gào thét qua khe núi, mang theo hơi lạnh và mùi đất ẩm, như thể thiên nhiên đang cảnh báo về một hiểm họa vô hình. Trong hang động, Lục Tinh Di ngồi bên ánh sáng lập lòe của bếp lửa, tay siết chặt chai chất lỏng tím đỏ, ánh mắt đầy quyết tâm xen lẫn lo âu. Kế hoạch dùng chai giả để đánh lạc hướng Hạ lão tam đã thành công, nhưng cô biết, thời gian mà họ mua được chỉ như một giọt nước trước cơn bão. Hạ lão tam sẽ sớm phát hiện sự giả mạo và người từ căn cứ với những thùng kim loại bí ẩn đang siết chặt vòng vây quanh ngọn núi. Không khí trong hang động căng thẳng hơn bao giờ hết. Ông nội đang kiểm tra lại các bẫy quanh lối vào, đảm bảo những sợi dây buộc chuông và lưới dây thừng vẫn hoạt động. Cha cô cầm một thanh gỗ dài, vừa được mài nhọn, sẵn sàng dùng như vũ khí. Chú với sự tỉ mỉ của mình đang vẽ một bản đồ chi tiết của khu rừng xung quanh, đánh dấu những điểm có thể làm nơi ẩn nấp nếu cả nhà phải rời hang. Tinh Di nhìn gia đình, lòng tràn đầy cảm giác gắn bó, nhưng cô biết, để bảo vệ họ, cô phải tìm cách vô hiệu hóa mối đe dọa từ căn cứ trước khi quá muộn. "Tinh Di, con nghĩ gì mà im lặng thế?" Giọng cha cô vang lên, kéo cô khỏi dòng suy nghĩ. Ông đứng cạnh bếp lửa, ánh mắt đầy lo lắng nhưng cũng tin tưởng. Tinh Di hít sâu, giọng kiên định, "Cha, ông nội, chú, chúng ta không thể chỉ phòng thủ nữa. Những thùng kim loại trong rừng có thể là vũ khí để kiểm soát Sammy. Cháu muốn phá hủy chúng, nhưng trước tiên, cháu cần biết chính xác chúng là gì." Ông nội thở dài, "Tinh Di, con thông minh, nhưng căn cứ có thiết bị hiện đại. Nếu con bị bắt." Tinh Di nắm tay ông, ánh mắt sáng rực, "Ông nội, cháu sẽ không để họ bắt được. Cháu có một kế hoạch." Cô đề xuất một chiến thuật mới, lợi dụng sự nghi ngờ giữa Hạ lão tam và người từ căn cứ để chia rẽ họ. Tinh Di nhận ra, qua cuộc đối thoại trong rừng, Hạ lão tam không hoàn toàn tin tưởng người từ căn cứ, và ngược lại, căn cứ xem hắn như một công cụ tạm thời. "Cháu sẽ tạo một tin đồn mới, khiến Hạ lão tam nghĩ rằng căn cứ định chiếm làng và bỏ rơi hắn," cô nói, giọng đầy mưu trí. "Trong lúc họ đấu đá nhau, cháu sẽ tìm cách tiếp cận thùng kim loại và phá hủy chúng." Chú tôi ra hiệu, ánh mắt đồng ý, nhưng dặn cô phải cẩn thận khi ra ngoài rừng. Sáng hôm sau, Tinh Di chuẩn bị hành động. Cô mang theo ba lô nhỏ chứa đèn pin, dao găm và một ít pháo tự chế mà chú tôi đã làm thêm. Để tránh bị nhận ra, cô quấn khăn che nửa khuôn mặt, giả làm một người săn củi từ làng bên và lén xuống làng. Cô đến quán nước nhỏ ở đầu chợ, nơi các bác nông dân thường tụ tập, và bắt đầu lan truyền một câu chuyện mới. Cô thì thầm với bác ba, một người hay buôn chuyện, "Bác ba, cháu nghe nói mấy người lạ từ căn cứ định chiếm làng mình. Họ bảo Hạ lão tam chỉ là con rối, xong việc là họ bỏ hắn." Bác ba trợn mắt, giọng run run, "Thật sao, con? Trời ơi, nguy hiểm quá." Tinh Di gật đầu, giả vờ lo lắng, "Cháu không dám nói to, sợ bị nghe lén. Bác cẩn thận nhé." Chỉ trong vài giờ, tin đồn lan khắp làng. Dân làng bắt đầu nhìn Hạ lão tam với ánh mắt nghi ngờ, xì xào rằng hắn đang bán làng cho người ngoài. Tinh Di đứng từ xa, quan sát Hạ Khải Minh chạy ra quát tháo đám đông, nhưng không dập tắt được sự hoang mang. Cô mỉm cười kín đáo, bước đầu đã thành công. Nhưng cô biết, để chia rẽ hoàn toàn, cô cần một đòn mạnh hơn. Đêm ấy, Tinh Di lén quay lại khu rừng nơi xe tải từng dừng. Cô núp sau cây, chờ đợi. Quả nhiên, Hạ lão tam và người từ căn cứ xuất hiện, nhưng không khí giữa họ căng thẳng hơn trước. "Mày nghe tin đồn trong làng chưa?" Hạ lão tam gầm gừ, chỉ tay vào người đàn ông áo đen. "Dân làng bảo tụi bay định chiếm làng tao." Người đàn ông cười khẩy, "Hạ, đừng để mấy lời vớ vẩn làm mày lung lay. Tìm Lục Tinh Di, giao chai chất lỏng và mày sẽ có phần." Hạ lão tam hừ lạnh, ánh mắt đầy nghi ngờ, "Đừng tưởng tao ngu, tao sẽ tự tìm cô ta." Tinh Di nắm chặt dao găm, lòng nhẹ nhõm khi thấy họ bắt đầu bất đồng. Cô quyết định nhân cơ hội này để tiếp cận thùng kim loại. Cô lén vòng ra phía sau xe tải, nơi những thùng kim loại được xếp gọn. Cô cẩn thận mở một thùng, thấy bên trong là những ống tiêm chứa chất lỏng màu xanh lục, lấp lánh dưới ánh đèn pin. Trên nắp thùng có dòng chữ nhỏ, "Tăng cường Sammy, kiểm soát chủ thể." Tinh Di dùng mình, đây không phải thuốc giải, mà là thứ khiến Sammy trở nên nguy hiểm hơn. Cô nhanh trí, lấy một quả pháo tự chế, đặt nó vào thùng và châm ngòi. Cô chạy ra xa, núp sau cây, chờ đợi. Một tiếng nổ lớn vang lên, lửa bùng cháy, thiêu rụi thùng kim loại và lan sang các thùng khác. Hạ lão tam và người từ căn cứ hoảng loạn, la hét, "Ai làm? Tìm nó ngay!" Tinh Di tranh thủ chạy thoát, lòng đập thình thịch. Cô biết
Hành động này sẽ khiến cả hai bên nổi điên, nhưng ít nhất cô đã phá hủy một phần vũ khí của họ. Trở về hang, Tinh Di kể lại mọi chuyện. Cháu đã phá thùng kim loại, chúng chứa thứ khiến Sammy nguy hiểm hơn. Nhưng họ sẽ lùng sục khắp núi để tìm chúng ta, cô nói, giọng gấp gáp. Cha tôi nắm vai cô, Tinh Di, con làm tốt lắm, nhưng giờ chúng ta phải chuẩn bị cho một cuộc tấn công. Họ sẽ không tha cho chúng ta. Chú tôi ra hiệu, đề nghị tăng cường bẫy và sẵn sàng rời hang nếu cần. Ông nội gật đầu, Tinh Di, con là niềm tự hào của cả nhà, nhưng đừng quên giữ an toàn cho mình. Tinh Di gật đầu, nhưng lòng cô vẫn nặng trĩu. Cô lấy điện thoại ra, kiểm tra xem có tin nhắn từ Thanh Lam không, nhưng màn hình vẫn im lặng. Thanh Lam, cậu đang ở đâu? Cô thì thầm, nắm chặt chai chất lỏng tím đỏ. Đột nhiên, một tiếng chuông nhỏ vang lên từ lối vào hang, hệ thống báo động của chú tôi. Tinh Di giật mình, ra hiệu cho cả nhà im lặng. Cô lén đến gần lối vào, núp sau vách đá, tim đập mạnh. Qua khe hở, cô thấy một bóng người đứng trước cửa hang, không phải Hạ Lão Tam hay người từ căn cứ. Người đó mặc áo khoác rách nát, tay cầm một mẩu giấy. Tinh Di, là tớ, Thanh Lam, giọng nói yếu ớt vang lên, run run. Tinh Di bàng hoàng, suýt đánh rơi dao găm. Thanh Lam, cô ấy làm sao đến được đây? Nhưng ánh mắt cô vẫn đầy cảnh giác, lời nhắn của Thanh Lam từng cảnh báo về kẻ phản bội. Đây là bạn cô, hay một cái bẫy hay? Tinh Di thì thầm với cha, cha, con sẽ ra kiểm tra, chuẩn bị bẫy phòng trường hợp. Nếu có gì bất thường, hành động ngay. Cha tôi gật đầu, ánh mắt kiên định chuẩn bị sẵn sàng. Tinh Di mở cánh cửa gỗ, bước ra, dao găm giấu sau lưng. Thanh Lam, là cậu thật không? Cô hỏi, giọng run run. Người trước mặt ngẩng đầu, để lộ khuôn mặt quen thuộc, nhưng gầy gò và đầy vết xước. Tinh Di, tớ trốn khỏi căn cứ. Họ muốn chai chất lỏng, nhưng tớ không để họ có nó, Thanh Lam nói, giọng yếu ớt, rồi đưa mẩu giấy ra. Đây là tất cả những gì tớ biết về Sammy. Tinh Di cầm mẩu giấy, tim đập thình thịch, nhưng trước khi cô kịp đọc, một tiếng động lớn vang lên từ xa, tiếng bước chân và ánh đèn quét qua rừng. Tìm cô ta. Thanh Lam không thể đi xa. Một giọng nói lạnh lùng vang lên. Tinh Di nắm tay Thanh Lam, kéo cô vào hang, đóng cửa ngay lập tức. Cậu ở đây, an toàn đã, cô thì thầm, ánh mắt sắc bén. Nhưng cô biết, cơn bão thực sự đã đến. Chương 10, ánh sáng cuối con đường. Bên trong hang động, ánh sáng từ bếp lửa nhỏ lay động, chiếu lên khuôn mặt Lục Tinh Di, giờ đây mang vẻ kiên cường nhưng cũng đầy lo âu. Tô Thanh Lam ngồi đối diện, gầy gò và run rẩy, đôi mắt vẫn ánh lên sự quyết tâm của người bạn thân mà Tinh Di từng biết. Mẩu giấy Thanh Lam đưa cô nằm trên bàn đá, nét chữ nguệch ngoạc tiết lộ bí mật kinh hoàng về Sammy. Tiếng bước chân và ánh đèn từ nhóm truy đuổi bên ngoài rừng vẫn vang vọng, như nhịp tim của một thế giới đang sụp đổ. Tinh Di nắm chặt chai chất lỏng tím đỏ, biết rằng đây là thời khắc định đoạt số phận gia đình cô, bạn bè cô và cả ngôi làng. Không khí trong hang căng thẳng đến nghẹt thở. Ông nội đứng cạnh lối vào, tay cầm thanh gỗ mài nhọn, ánh mắt sắc bén như người lính già sẵn sàng chiến đấu. Cha cô kiểm tra lại hệ thống báo động và lưới bẫy, đảm bảo không ai có thể đột nhập mà không bị phát hiện. Chú với sự bình tĩnh đáng kinh ngạc, chuẩn bị một túi vật tư nhỏ, phòng trường hợp cả nhà phải rời hang ngay lập tức. Tinh Di nhìn Thanh Lam, giọng trầm nhưng đầy cảm xúc. Thanh Lam, cậu đã mạo hiểm tất cả để đến đây. Giờ nói cho tớ biết, mẩu giấy này là gì? Thanh Lam hít sâu, giọng yếu nhưng rõ ràng. Tinh Di, Sammy là vũ khí sinh học do một nhóm khoa học gia trong căn cứ tạo ra. Họ muốn kiểm soát dân chúng bằng nỗi sợ, nhưng thí nghiệm thất bại, khiến Sammy lan rộng ngoài tầm kiểm soát. Chai chất lỏng tím đỏ là thuốc giải duy nhất, nhưng chỉ một liều nhỏ có thể cứu hàng ngàn người nếu được pha loãng đúng cách. Kẻ phản bội trong căn cứ, Trần Kha, muốn bán nó cho Hạ Lão Tam để đổi lấy quyền lực. Tớ trốn thoát để bảo vệ nó và để tìm cậu. Tinh Di siết chặt chai chất lỏng, tim đập thình thịch. Vậy Tiểu Nguyệt đâu? Em ấy có an toàn không? Thanh Lam gật đầu, ánh mắt sáng lên. Tiểu Nguyệt ở một căn cứ khác với những người chống lại Trần Kha. Em ấy khỏe, nhưng căn cứ chính đang sụp đổ. Tinh Di, cậu phải mang chai chất lỏng đến căn cứ an toàn trước khi Trần Kha và Hạ Lão Tam tìm được chúng ta. Đột nhiên, tiếng chuông báo động vang lên, cắt ngang cuộc nói chuyện. Tinh Di ra hiệu cho cả nhà im lặng, lén đến gần lối vào, dao găm trong tay. Qua khe cửa, cô thấy bóng dáng Hạ Lão Tam và một người đàn ông cao lớn, mặc vest đen, khuôn mặt lạnh lùng, có lẽ là Trần Kha. Mở cửa ra, Tinh Di, tao biết mày ở đó. Hạ Lão Tam gầm gừ, tay cầm xà beng, đập mạnh vào cửa gỗ. Trần Kha đứng sau, giọng sắc lạnh, giao chai chất lỏng và tao sẽ tha cho gia đình mày. Tinh Di quay lại, ánh mắt gặp Thanh Lam. Tớ có một kế hoạch cuối cùng, cô thì thầm, giọng kiên định. Chúng ta sẽ dẫn họ vào bẫy lớn nhất và mang chai chất lỏng đến căn cứ an toàn. Cô nhanh chóng bàn với gia đình, dùng lối thoát phụ để dụ Hạ Lão Tam và Trần Kha vào hang, rồi kích hoạt toàn bộ bẫy để giữ chân họ. Trong lúc đó, cô và Thanh Lam sẽ chạy đến điểm hẹn mà Thanh Lam biết, nơi người từ căn cứ an toàn đang chờ. Cả nhà gật đầu, lòng đầy quyết tâm. Chú tôi ra hiệu, dẫn mọi người chuẩn bị bẫy, đổ dầu dọc lối vào để tạo đám cháy nhỏ, kích hoạt lưới dây thừng và đặt đá lăn từ vách hang. Tinh Di nắm tay Thanh Lam, thì thầm, tớ tin cậu, như ngày xưa. Chúng ta sẽ làm được. Thanh Lam mỉm cười yếu ớt,
nắm chặt tay cô, cùng nhau, Tinh Di. Tinh Di mở cánh cửa gỗ, giả vờ hoảng loạn, đừng làm hại gia đình tôi sẽ giao trai chất lỏng. Hạ Lão Tam và Trần Kha lao vào, ánh mắt tham lam. Nhưng ngay khi họ bước qua lối vào, chú tôi châm lửa, dầu bùng cháy, tạo bức tường lửa ngăn họ rút lui. Lưới dây thừng rơi xuống, trói chân Hạ Lão Tam, khiến hắn ngã nhào, gào thét tức giận. Trần Kha nhanh hơn, tránh được lưới, nhưng một tảng đá lăn từ vách hang khiến hắn phải nhảy sang bên, mất thăng bằng. Tinh Di và Thanh Lam tranh thủ chạy qua lối thoát phụ, mang theo chai chất lỏng và túi vật tư nhỏ. Họ lao vào rừng, gió lạnh cắt ra, nhưng ánh mắt cả hai sáng rực hy vọng. Điểm hẹn ở đâu? Tinh Di hỏi, vừa chạy vừa thở hổn hển. Thanh Lam đáp, giọng gấp gáp, một nhà kho bỏ hoang, cách đây 3 cây số. Người của căn cứ an toàn sẽ chờ chúng ta. Nhưng giữa đường, một nhóm người từ căn cứ chặn họ lại, dẫn đầu là một người đàn ông trung niên với ánh mắt sắc lạnh. Thanh Lam, cô phản bội chúng tôi. Hắn quát, giơ súng. Tinh Di siết chặt dao găm, đứng che cho Thanh Lam. Các người mới là kẻ phản bội. Sammy là do các người tạo ra. Cô hét, giọng run nhưng đầy uy lực. Thanh Lam bước lên, giọng kiên định, Trần Kha đã bán đứng các người. Chai chất lỏng này là hy vọng cuối cùng để cứu mọi người. Hãy để chúng tôi đi. Người đàn ông do dự, ánh mắt dao động. Đột nhiên, một tiếng nổ lớn vang lên từ hướng hang động. Có lẽ bẫy cuối cùng đã kích hoạt, nuốt Hạ Lão Tam và Trần Kha. Đám người giật mình, và Tinh Di nhân cơ hội ném một quả pháo tự chế xuống đất, tạo khói mù. Cô nắm tay Thanh Lam, lao qua đám đông, chạy về phía nhà kho. Khi đến nơi, một nhóm người mặc áo trắng đang chờ, dẫn đầu là một cô gái trẻ, Lục Tiểu Nguyệt. Chị Tinh Di, chị Thanh Lam. Tiểu Nguyệt lao đến, nước mắt lăn dài. Tinh Di ôm chặt em, lòng nhẹ nhõm. Tiểu Nguyệt, em không sao. Cô đưa chai chất lỏng cho người đứng đầu nhóm, một bác sĩ già với ánh mắt hiền từ. Đây là thuốc giải, hãy cứu mọi người, cô nói, giọng run run. Bác sĩ gật đầu, lập tức mang chai chất lỏng vào một máy phân tích di động. Chúng tôi sẽ pha loãng và phân phối ngay. Các cô đã cứu hàng ngàn mạng sống. Thanh Lam nắm tay Tinh Di, mỉm cười, Tinh Di, chúng ta làm được rồi. Tinh Di gật đầu, nước mắt lăn dài. Cô nhìn Tiểu Nguyệt, Thanh Lam và nghĩ về gia đình trong hang động. Gia đình tớ, họ có an toàn không? Cô hỏi, giọng lo lắng. Bác sĩ trấn an, chúng tôi đã cử người đến hang. Gia đình cô sẽ được đưa đến đây an toàn. Tinh Di thở phào, cảm giác như gánh nặng cả thế giới vừa được trút bỏ. Cô ngồi xuống bên suối gần nhà kho, dưới ánh bình minh đang ló dạng, ánh sáng vàng rực rỡ xua tan bóng tối. Thanh Lam ngồi cạnh, thì thầm, Tinh Di, tớ đã hứa sẽ luôn ở bên cậu. Giờ chúng ta đã cùng nhau vượt qua tận thế. Tinh Di mỉm cười, nắm tay bạn. Thanh Lam, cảm ơn cậu. Dù thế giới có đổi thay, chúng ta vẫn là gia đình. Tiểu Nguyệt chạy đến, ôm cả hai, cười tươi như ánh nắng. Từ xa, Tinh Di thấy cha, ông nội và chú tôi được nhóm cứu hộ dẫn đến, ánh mắt họ sáng lên khi thấy cô. Cô đứng dậy, chạy đến ôm gia đình, nước mắt hòa lẫn niềm vui. Hạ Lão Tam và Trần Kha bị bắt giữ, Sammy dần được kiểm soát nhờ thuốc giải. Ngôi làng, dù chịu nhiều tổn thương, bắt đầu hồi sinh. Tinh Di đứng trên ngọn núi, nhìn xuống thung lũng xanh mướt, lòng tràn đầy hy vọng. Cô thì thầm với gió, chúng ta đã chiến thắng, vì tình yêu và niềm tin. Ánh sáng mặt trời rực rỡ, như lời hứa về một ngày mai tươi sáng. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, dưới ánh đèn căn cứ. Ánh đèn huỳnh quang nhấp nháy trong căn cứ an toàn, một tòa nhà bê tông cũ kỹ nằm sâu trong thung lũng, được bao quanh bởi những hàng rào thép gai và cây cối rậm rạp. Tô Thanh Lam ngồi trên một chiếc ghế sắt lạnh lẽo, tay cầm cốc nước nóng, ánh mắt xa xăm nhìn qua cửa sổ. Bên ngoài, trời đã chuyển sang hoàng hôn, ánh cam đỏ rực như ngọn lửa, gợi nhắc cô về những ngày tháng chiến đấu bên Lục Tinh Di để bảo vệ chai chất lỏng tím đỏ, thứ đã cứu hàng ngàn người khỏi Sammy. Nhưng trong lòng cô, một khoảng trống vẫn còn đó, nơi ký ức về những người đã mất và những bí mật chưa từng nói. Lục Tiểu Nguyệt, cô bé từng là em gái của Tinh Di, giờ đây đã trưởng thành hơn nhiều, bước vào phòng với một khay đồ ăn đơn giản, bánh mì và súp đậu. Chị lại không ăn à? Giọng Tiểu Nguyệt lo lắng, ánh mắt trong veo như suối, nhưng mang chút u ám của một người từng chứng kiến tận thế. Thanh Lam mỉm cười yếu, lắc đầu, chị không đói. Em ngồi xuống đi, kể chị nghe hôm nay em làm gì ở khu thí nghiệm. Tiểu Nguyệt đặt khay xuống, ngồi đối diện, giọng hào hứng, hôm nay em giúp bác sĩ phân tích mẫu đất từ vùng nhiễm Sammy. Họ nói nhờ thuốc giải, đất đã sạch hơn, có thể trồng trọt lại. Chị, em mơ một ngày cả làng mình sẽ đầy lúa và hoa như xưa. Thanh Lam nhìn cô bé, lòng ấm áp. Tiểu Nguyệt, dù nhỏ tuổi, luôn là ngọn lửa hy vọng, ngay cả khi căn cứ chính sụp đổ và Trần Kha phản bội. Nhưng Thanh Lam không thể quên những ngày tháng ở căn cứ chính, nơi cô và Tiểu Nguyệt bị giam giữ trước khi trốn thoát. Cô nhớ những đêm dài trong phòng thí nghiệm bí mật, nơi các nhà khoa học điên cuồng thử nghiệm trên người nhiễm Sammy, và cách Tiểu Nguyệt, dù sợ hãi, vẫn lén mang thức ăn cho cô. Tiểu Nguyệt, em có bao giờ hối hận vì đi theo chị không? Thanh Lam hỏi, giọng trầm. Tiểu Nguyệt lắc đầu ngay lập tức, ánh mắt kiên định, không bao giờ. Chị đã cứu em, và chị là gia đình của em, như chị Tinh Di. Đêm ấy, Thanh Lam không ngủ được. Cô rời phòng, bước ra khu vườn nhỏ sau căn cứ,
nơi những cây non đầu tiên được trồng từ đất đã khử độc. Gió đêm thổi nhẹ, mang theo mùi cỏ tươi, khác xa với mùi chết chóc của Sammy năm xưa. Cô ngồi xuống bên một cây mầm, nghĩ về Tinh Di, về những lần hai người ngồi bên suối, mơ về một thế giới không còn đau thương. Tinh Di, cậu đang làm gì ở làng? Cậu có còn nhớ lời hứa của chúng ta không? Cô thì thầm, nước mắt lan dài. Đột nhiên, một tiếng động nhỏ vang lên từ hàng rào. Thanh Lam giật mình, tay nắm chặt con dao nhỏ giấu trong áo. Ai đó? Cô quát khẽ, ánh mắt sắc lạnh. Một bóng người bước ra từ bóng tối, mặc áo khoác rách, khuôn mặt che kín bởi khăn. Thanh Lam, là tôi, bác sĩ Lý, giọng nói quen thuộc vang lên. Thanh Lam thở phào, hạ dao xuống. Bác sĩ Lý, người đã giúp cô và Tiểu Nguyệt trốn khỏi căn cứ chính, giờ là thành viên chủ chốt của căn cứ an toàn. Có chuyện gì mà bác đến đây lúc này? Thanh Lam hỏi, giọng cảnh giác. Bác sĩ Lý ngồi xuống cạnh cô, ánh mắt nghiêm trọng. Thanh Lam, chúng tôi tìm thấy một tài liệu cũ trong đống đổ nát của căn cứ chính. Sammy không chỉ là vũ khí sinh học, nó được thiết kế để nhắm vào những người có gen đặc biệt. Một số người, như cô và Tiểu Nguyệt, miễn nhiễm với nó. Thanh Lam trợn mắt, tim đập mạnh. Ý bác là, chúng tôi là mục tiêu. Bác sĩ Lý gật đầu. Trần Kha không chỉ muốn trai chất lỏng, hắn muốn bắt những người miễn nhiễm để tiếp tục thí nghiệm. Dù hắn đã bị bắt, nhưng đồng bọn của hắn vẫn còn ngoài kia. Tôi sợ họ sẽ tìm đến căn cứ này. Thanh Lam siết chặt tay, lòng dâng trào lo lắng. Tiểu Nguyệt, em ấy không được gặp nguy hiểm nữa. Bác sĩ, chúng ta phải làm gì? Bác sĩ Lý đưa cô một chiếc USB nhỏ. Đây là dữ liệu về gen miễn nhiễm. Nếu chúng ta giải mã được, chúng ta có thể tạo một vaccine vĩnh viễn cho Sammy. Nhưng cô phải bảo vệ Tiểu Nguyệt. Cô bé là chìa khóa, máu của cô bé có kháng thể mạnh nhất. Thanh Lam nắm chặt USB, ánh mắt kiên định. Tôi sẽ không để ai động đến Tiểu Nguyệt, dù phải trả giá bằng mạng sống. Sáng hôm sau, Thanh Lam gọi Tiểu Nguyệt ra vườn, kể lại mọi chuyện. Tiểu Nguyệt, chỉ cần em mạnh mẽ. Chúng ta phải bảo vệ nhau, như cách chị Tinh Di đã bảo vệ gia đình. Tiểu Nguyệt gật đầu, ánh mắt sáng rực. Chị Thanh, em không sợ. Nếu máu em có thể cứu mọi người, em sẵn sàng. Nhưng chị phải hứa sẽ không rời xa em. Thanh Lam ôm chặt cô bé, nước mắt lan dài. Chị hứa Tiểu Nguyệt, dù thế giới có sụp đổ lần nữa, chị sẽ ở bên em. Đêm ấy, Thanh Lam và Tiểu Nguyệt đứng dưới ánh đèn căn cứ, nhìn những cây non đung đưa trong gió. Một tin nhắn từ Tinh Di đến trên radio của căn cứ. Thanh Lam, Tiểu Nguyệt, làng đã trồng lại lúa. Chị chờ hai em về nhà. Thanh Lam mỉm cười, nắm tay Tiểu Nguyệt. Tiểu Nguyệt, chúng ta sẽ về với chị Tinh Di và mang theo hy vọng. Tiểu Nguyệt gật đầu, cười tươi như ánh sao. Dưới ánh đèn mờ ảo, hai người họ bước đi, lòng tràn đầy niềm tin. Sammy đã bị đẩy lùi, nhưng hành trình tái thiết thế giới chỉ vừa bắt đầu. Và trong trái tim họ, tình bạn, tình thân và hy vọng mãi mãi không bao giờ tắt. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện tận thế zombie tôi đưa cả nhà lên núi xây hầm trú ẩn của chúng ta đã khép lại, các bạn ơi. Một hành trình đầy nước mắt, hy vọng và tình yêu đã đưa chúng ta qua những ngày đen tối nhất. Các bạn có thấy rung động trước tình bạn của Tình Di và Thanh Lam, hay nụ cười của Tiểu Nguyệt như ánh nắng không? Mình thật sự xúc động khi chia sẻ câu chuyện này với các bạn. Hãy nhấn like nếu bạn yêu cái kết này và subscribe để tiếp tục đồng hành cùng Gina kể chuyện trong những câu chuyện tiếp theo. Comment ngay bên dưới để chia sẻ cảm xúc của bạn hoặc nói với mình bạn muốn nghe câu chuyện gì trong kể chuyện hôm nay lần tới nhé. Cảm ơn các bạn đã ở đây và yêu các bạn thật nhiều. Hẹn gặp lại.